không giống với những nhận định trước đây cho rằng Ukraine sẽ bình yên trải qua lễ phục sinh của chính thống giáo phương Đông. Tiếng pháo nổ vẫn rền vang trên khắp các mặt trận tiền tuyến ở Ukraine trong ngày này. Đáng chú ý, cả Nga và Ukraine đều tố đối phương tiến hành tấn công nhằm vào nhà thờ tại những vùng lãnh thổ mỗi bên đang kiểm soát. Nhân lễ phục sinh, quân đội Ukraine đã chuẩn bị những món quà cho lực lượng Nga. Đó là gì? Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Ukraine vạch ra 2 sai lầm của phương Tây, khiến Nga phát động chiến dịch quân sự ở nước này. Bên kia chiến tuyến, Nga tố Đan Mạch không vạch ra giới hạn khi viện trợ vũ khí cho Ukraine. Tờ Newsweek lý giải tại sao Tổng thống Zelensky của Ukraine lo ngại về sự trở lại chính trường của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Các tin tức quốc tế chính yếu khác, Ngoại trưởng Nga công du 5 quốc gia Mỹ Latin. Triều Tiên khánh thành 10.000 ngôi nhà hiện đại ở Bình Nhưỡng. Nữ hoàng Đan Mạch rạng rỡ ở tuổi 83. Tất cả sẽ có trong chương trình hôm nay. Quý vị đã quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 17 tháng 4. Thưa quý vị, hôm qua 16 tháng 4, người dân Nga và Ukraine đã đón lễ phục sinh theo lịch chính thống giáo phương Đông. Tuy nhiên, trong ngày này, cả Moscow và Kiev đều lên tiếng tố nhau thực hiện pháo kích nhằm vào các nhà thờ tại những vùng lãnh thổ mỗi bên đang kiểm soát ở Ukraine. TASS dẫn lời người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng do Nga hậu thuẫn, Denis Pushilin cho biết, một dân thường đã thiệt mạng và 6 người khác bị thương trong vụ pháo kích của lực lượng Ukraine nhằm vào một nhà thờ ở thành phố Donetsk. Trong bài báo đăng trên Telegram, ông Pushilin nhấn mạnh đối phương đã cố tình tấn công nhà thờ chính của Donetsk trong đêm phục sinh. Vị này nói thêm, đạn pháo của Ukraine còn đánh trúng một trường mẫu giáo, các cửa hàng và một hiệu thuốc gần đó. Ở phía ngược lại, chính quyền quân sự vùng Zaporizhia, đông nam Ukraine cho biết, một nhà thờ trong khu vực đã bị phá hủy vào ngày Chủ nhật phục sinh bởi tên lửa S-300 của Nga. Bài đăng của các quan chức Ukraine trên Telegram nêu rõ, 2 quả tên lửa đã tấn công khu định cư Komysuvaka và một trong số đó phát nổ gần nhà thờ. Đoạn phim do Reuters đăng tải cho thấy công trình gần như bị phá hủy hoàn toàn, trong khi người dân đang tìm kiếm những biểu tượng, bức tranh tôn giáo từ đống đổ nát. Không có báo cáo thương vong trong vụ việc. Hiện Nga và Ukraine chưa bình luận về thông tin đối phương đưa ra. Cũng trong ngày Chủ nhật phục sinh của chính thống giáo phương Đông, quân đội Ukraine thông báo họ đã chuẩn bị những món quà cho các lực lượng Nga để kỷ niệm ngày lễ phục sinh. Cụ thể, Bộ Chỉ huy quân khu phía Bắc Ukraine cho biết, các chiến binh đã sơn đạn dược theo màu quốc kỳ Ukraine và trang trí các quả lựu đạn giống như trứng phục sinh. Hôm Chủ nhật 16 tháng 4, những người theo đạo Cơ đốc chính thống ở cả Nga và Ukraine đều tham gia lễ phục sinh. Khoảng 78% dân số Ukraine Cơ đốc chính thống, Giáo hội chính thống Ukraine đã chính thức tách khỏi Nga sau khi chiến sự nổ ra. Nhưng vẫn còn những tranh cãi về việc Giáo hội Ukraine còn liên hệ với Moscow. Sáng cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tham dự một buổi lễ phục sinh của chính thống giáo ở Moscow. Reuters đưa tin, cũng ngay lễ phục sinh, nhóm lính đánh thuê Wagner đã thả khoảng 100 tù nhân chiến tranh của Ukraine. Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine Andriy Yermak cho rằng đây là một đợt trao đổi tù binh lớn. Tuy nhiên, không tiết lộ liệu phía Ukraine có trao trả người lính Nga nào hay không. Sau đó, Điện Kremlin đã lên tiếng phủ nhận vụ trao trả tù binh. Tại một vị trí trên tiền tuyến gần thành phố Bakhmut ở miền Đông, các binh sĩ Ukraine đã chia sẻ nhau từng mẩu bánh mì. Đây như một cách để họ tận hưởng ngày lễ trong bối cảnh xung đột vẫn tiếp diễn. Những quân nhân Ukraine đã đón lễ phục sinh ngay trên tiền tuyến khi họ đang làm nhiệm vụ bảo vệ vùng trời khu vực khỏi máy bay không người lái và máy bay chiến đấu của Nga. Một binh sĩ tên Vasily nói, tất nhiên tôi thích trải qua ngày lễ ở nhà, nhưng tại thời điểm then chốt trong lịch sử đất nước, chúng tôi phải ở đây. UAV của đối phương bay lượn mỗi ngày trên bầu trời. Họ đang cố vô hiệu hóa các vị trí của chúng tôi. Các lực lượng của Nga và Ukraine đã có những cuộc giao tranh khốc liệt ở Bakhmut suốt nhiều tháng qua, trong khi Moscow vài ngày qua liên tục tuyên bố đạt được những thắng lợi nhỏ tại chiến địa này. Kiev cho biết họ vẫn giữ vị trí, quyết tâm cố thủ. Trong cuộc phỏng vấn với tờ báo La Razón của Tây Ban Nha vào cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine
ông Oleksiy Reznikov đã vạch ra hai sai lầm của phương Tây khi được hỏi về việc vì sao các nước này vẫn chưa viện trợ các vũ khí cần thiết cho Kiev. Ông Reznikov tin rằng việc cựu Thủ tướng Đức bà Angela Merkel ngăn cản Ukraine và Georgia trở thành thành viên của NATO vào năm 2008 đã tạo cơ hội cho Nga tấn công hai nước này. Trả lời câu hỏi tại sao phương Tây chưa cung cấp cho Ukraine tất cả vũ khí cần thiết, ông Reznikov cho biết phương Tây từ lâu đã luôn lựa chọn không khiêu khích Nga. Ông Reznikov nói, tại hội nghị thượng đỉnh NATO năm 2008 ở Bucharest, Ukraine và Georgia đã có khả năng trở thành thành viên mới của NATO. Mỹ cũng như hầu hết các nước châu Âu đều ủng hộ. Chỉ có cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel là phản đối và thuyết minh những người khác. Ông nói thêm, sai lầm thứ hai của phương Tây là họ tin rằng nếu xảy ra một cuộc đụng độ quân sự, thì quân đội Liên Xô nhỏ sẽ phải chống lại một quân đội Liên Xô lớn và sẽ bị đánh bại. Ông khẳng định Ukraine không còn là một quốc gia thuộc Liên Xô. Ông cho biết, chúng tôi đã mất rất nhiều công sức để thuyết phục họ mạnh dạn hơn. Tôi hiểu lý do của họ. Tại hội nghị thượng đỉnh NATO Bucharest năm 2008, Đức và Pháp đã ngăn Ukraine và Georgia đệ trình kế hoạch trở thành thành viên NATO vì lo ngại leo thang với Nga. Kể từ đó, liên minh chỉ hứa hẹn và cho phép cả hai quốc gia gia nhập vào một ngày nào đó. Trong khi đó, trả lời phỏng vấn với tờ Izvestia vào cuối tuần qua, Đại sứ Nga tại Đan Mạch, ông Vladimir Babin đã nói rằng chính quyền Đan Mạch không tuân theo bất kỳ giới hạn nào trong việc cung cấp vũ khí mới cho Ukraine và cũng không nghĩ đến cái giá phải trả khi xung đột leo thang. Ông Babin nói, Đan Mạch tin chắc rằng phương Tây có thể giáng đòn thất bại quân sự cho Nga ở Ukraine. Họ không nghĩ đến số phận mà Ukraine và công dân của nước này sẽ phải đối mặt nếu xung đột leo thang hơn nữa. Dựa trên những nhận định này, Đan Mạch hiện tại đã không đặt ra lằn ranh đỏ nào trong việc chuyển giao các vũ khí mới. Ông Babin cũng lưu ý, gần đây ở Đan Mạch đã thành lập một quỹ đặc biệt trị giá 1 tỷ đô la Mỹ để tăng viện trợ quân sự cho Kiev. Ông Babin cho biết, Đan Mạch đã chuyển vũ khí trị giá 900 triệu đô la Mỹ cho Ukraine, bao gồm các hệ thống tên lửa chống hạm, chống tăng và phòng không, súng cối, xe bọc thép chở quân, máy bay không người lái và nhiều loại vũ khí. Ông nói thêm, việc vận chuyển 19 đơn vị pháo tự hành Kasa được lên kế hoạch vào tháng 5 và xe tăng Leopard 1 sẽ được chuyển giao vào mùa hè. Việc cung cấp máy bay chiến đấu F-16 đang được thảo luận. Các chỉ huy Đan Mạch đang tích cực huấn luyện quân nhân Ukraine. Ở bán đảo Crimea, đại diện của Ủy ban quân sự địa phương vừa qua đã tổ chức một chiến dịch tại thành phố Simferopol để thu hút công dân ký hợp đồng thực hiện nghĩa vụ quân sự. Người dân ở thành phố lớn của Crimea đã được phép cầm lựu đạn và vũ khí nhỏ. Điểm nhấn của chiến dịch là tập trung vào nhiều lợi ích xã hội của dịch vụ hợp đồng này. Nhiều người cũng nhìn thấy các quan chức giải đơn và nói rằng những công dân từ 18 đến 60 tuổi có thể trạng tốt, có thể ký hợp đồng sau khi mang theo các giấy tờ cần thiết như hộ chiếu, thẻ quân nhân, chứng chỉ giáo dục trung học đặc biệt hoặc đại học. Đại diện tổ chức dịch vụ này ở Crimea, ông Yuri Monakov cho biết, người dân hiện rất quan tâm đến dịch vụ hợp đồng. Khoảng 10 đến 15 người nộp đơn tại điểm tuyển chọn mỗi ngày. Nga hiện đang trong quá trình gọi 147.000 nam giới trong độ tuổi từ 18 đến 27 trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 15 tháng 7 để thực hiện nghĩa vụ quân sự bắt buộc như một phần của chu kỳ nghĩa vụ quân sự kéo dài 2 lần một năm. Đồng thời, Nga tăng cường chiến dịch khuyến khích gia nhập lực lượng quân sự của mình trên cơ sở hợp đồng. Nhiều áp phích và các quầy thông tin đã xuất hiện ở nhiều địa điểm khác nhau ở Moscow và các thành phố khác của Nga. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Đông Âu. Trong buổi phỏng vấn tuần trước với Fox News, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump không chỉ chê bai chính quyền Joe Biden, mà ông còn khẳng định Nga không phải là bên đứng sau vụ nổ đường ống Nord Stream. Điều này đặt ra câu hỏi nếu ông Trump tái đắc cử thì sự ủng hộ của Mỹ dành cho Ukraine trong cuộc chiến chống lại Nga sẽ thay đổi như thế nào? Với việc ông Trump là ứng cử viên hàng đầu của Đảng Cộng Hòa trong đợt tranh cử năm 2024, một số chuyên gia nói với Newsweek rằng dù ông ấy có chiến thắng lần nữa thì sự ủng hộ của Washington dành cho Kiev sẽ không bao giờ thay đổi. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là ông Trump sẽ không tác động gì đến chính sách hỗ trợ Ukraine trong quá trình vận động tranh cử. Theo giáo sư chính trị Emin Nagengas của Đại học Juniata, nếu ông Trump trở lại Nhà Trắng, đó sẽ là một thảm họa đối với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và người dân nước này. Trong cuộc họp với ông Putin ở Phần Lan vào năm 2018,
Ông Trump khi đó là Tổng thống Mỹ đã tuyên bố niềm tin dành cho nhà lãnh đạo nước Nga còn nhiều hơn cả FBI và CIA. Ngược lại, vào năm 2019, ông Zelensky đã từ chối yêu cầu điều tra con trai Tổng thống Joe Biden của ông Trump. Giáo sư Nagel Getz cho rằng ông Trump có thể sẽ trả thù Tổng thống Zelensky vì việc này. Ông Nagel Getz nói, nếu ông Trump tái đắc cử vào năm 2024, ông ấy sẽ chấm dứt mối quan hệ với Ukraine mà Tổng thống Biden đã xem là trung tâm của chính sách đối ngoại. Điều này cũng giống như việc ông Trump từng đảo ngược các chính sách của người tiền nhiệm Barack Obama. Cùng với đó, giáo sư quan hệ quốc tế Andrew Latham của Đại học Macalester nhận định rằng việc ông Trump trở lại Nhà Trắng sẽ dẫn đến sự đảo ngược hoàn toàn chính sách hỗ trợ của chính quyền Biden dành cho Ukraine. Những hậu quả thảm khốc sẽ xảy ra với vận mệnh của quân đội Kiev. Giáo sư Latham cho rằng ông Trump sẽ giảm hỗ trợ quân sự cho Kiev nếu trở thành Tổng thống. Ông Trump cũng có thể thuyết phục ông Putin và gây áp lực buộc Tổng thống Zelensky nhượng vùng Donbass và bán đảo Crimea cho Nga để chấm dứt chiến sự. Theo tờ Sky News mới đây đưa tin, Anh, Mỹ, Canada, Nhật Bản và Pháp đã thành lập một liên minh để loại bỏ Nga khỏi thị trường năng lượng hạt nhân quốc tế. 5 quốc gia này sẽ tận dụng các nguồn năng lượng hạt nhân của chính mình để làm suy yếu sự kìm kẹp của Nga đối với chuỗi cung ứng. Ngoài ra, liên minh này cũng sẽ hỗ trợ cung cấp nhiên liệu ổn định, đáp ứng nhu cầu hiện nay, cũng như thúc đẩy phát triển và triển khai nhiên liệu an toàn và đảm bảo cho các lò phản ứng tiên tiến trong tương lai. Bộ trưởng An ninh Năng lượng của Vương quốc Anh, ông Grant Shapps, cho biết Anh là trung tâm của những nỗ lực toàn cầu nhằm hỗ trợ Ukraine đánh bại Nga và đảm bảo Nga không thể khiến thế giới phụ thuộc vào năng lượng của mình. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Thưa quý vị, hãng thông tấn TASS dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao Nga mới đây cho biết, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov vào ngày hôm nay 17 tháng 4 sẽ bắt đầu chuyến công du Mỹ Latin kéo dài 5 ngày. Theo Bộ Ngoại giao Nga, Ngoại trưởng Lavrov sẽ thăm các quốc gia Brazil, Venezuela, Nicaragua và Cuba từ ngày 17 đến 21 tháng 4. Chương trình nghị sự của nhà ngoại giao hàng đầu Nga sẽ bao gồm các cuộc gặp với lãnh đạo và bộ trưởng ngoại giao các nước. Bộ Ngoại giao Nga cho biết, mục đích của chuyến công du này là tăng cường mối quan hệ hợp tác cùng có lợi giữa các bên trong lĩnh vực chính trị, thương mại, kinh tế, giáo dục, nhân đạo và văn hóa, cũng như tập trung thảo luận các vấn đề khác như củng cố khuôn khổ pháp lý toàn cầu dựa trên Hiến chương Liên Hợp Quốc. Cơ quan Ngoại giao Nga đề cao Mỹ Latin là một khu vực thân thiện, đồng thời là một trong những trung tâm định hình thế giới đa cực. Do đó, Moscow có kế hoạch duy trì đối thoại năng động và phát triển hợp tác mang tính xây dựng với khu vực này. Ở khu vực Đông Bắc Á, theo thông tin từ Reuters, các bộ trưởng tài chính của Hàn Quốc và Nhật Bản sẽ tổ chức một cuộc họp song phương vào đầu tháng tới. Đây sẽ là cuộc họp lần đầu tiên sau 7 năm. Việc này đã dự báo trước sự hợp tác chặt chẽ hơn trong chính sách kinh tế của hai quốc gia vốn bị cản trở bởi xung đột ngoại giao. Bộ trưởng Tài chính Hàn Quốc, ông Chu Kyung-ho nói với các phóng viên trong chuyến thăm Mỹ rằng ông đã đồng ý gặp Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Shunichi Suzuki. Họ sẽ gặp nhau bên lề các cuộc họp thường niên của Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB, dự kiến được tổ chức tại Incheon, Hàn Quốc, từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 5. Mặc dù các chi tiết khác về cuộc gặp vẫn chưa được quyết định, ông Chu nói thêm, điều quan trọng đây sẽ là bước đầu tiên hướng tới việc khôi phục các cuộc gặp song phương thường xuyên. Các cuộc họp định kỳ hàng năm giữa Bộ trưởng Tài chính hai nước đã bị đình trệ 5 năm kể từ năm 2016 do những bất đồng về lịch sử thời chiến. Nhưng tháng trước, tại hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Yoon suk yeol của Hàn Quốc và Thủ tướng Fumio Kishida của Nhật Bản, hai nước láng giềng đã hứa sẽ gác lại lịch sử và cho biết sẽ hợp tác để đối phó với các thách thức an ninh khu vực. Trong khi đó, Triều Tiên mới đây đã tổ chức lễ khánh thành 10.000 ngôi nhà hiện đại mới ở quận Hwaseong, thủ đô Bình Nhưỡng. Thông tin được hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA đăng tải. Tại buổi lễ diễn ra vào ngày 16 tháng 4 theo giờ địa phương, một ngày sau lễ kỷ niệm 111 năm ngày sinh của nhà sáng lập Triều Tiên Kim Nhật Thành. Tham gia sự kiện có nhà lãnh đạo Kim Jong-un, Thủ tướng Kim Tok-hun cùng nhiều quan chức cấp cao của chính quyền và quân đội Triều Tiên. Phát biểu tại lễ khánh thành, ông Kim Jong-un nói Đảng Lao động và Chính phủ Triều Tiên đã mong đợi dự án này từ rất lâu, đồng thời nhắc lại ý tưởng biến Bình Nhưỡng trở thành một thành phố quốc tế. Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên còn ca ngợi các nhà thầu tham gia vào quá trình xây dựng. Ông nói họ đã hoàn thành công trình đúng tiến độ, bất chấp những khó khăn về kinh tế mà đất nước đang gặp phải. Hồi tháng 2, Triều Tiên vừa khởi công xây dựng 10.000 ngôi nhà khác ở thủ đô.
Các dự án này đều nằm trong kế hoạch xây dựng 50.000 ngôi nhà mới tại Bình Nhưỡng trong vòng 5 năm do Đảng Lao động Triều Tiên khởi xướng vào năm 2021. Thưa quý vị, nữ hoàng Đan Mạch Margrethe đệ nhị mới đây đã rạng rỡ xuất hiện trước công chúng trong lễ chúc mừng sinh nhật tuổi 83 của bà vào ngày 16 tháng 4. Trước đó, vào tháng 2, người đứng đầu Hoàng gia Đan Mạch vừa trải qua ca phẫu thuật lưng. Trong bộ váy màu xanh nhạt, nữ hoàng Margrethe đứng trên ban công của cung điện Amalienborg ở trung tâm thủ đô Copenhagen cùng các thành viên trong gia đình. Bà tươi cười vẫy tay chào những người đang tập trung tại quảng trường bên dưới để chúc phúc cho bà. Nữ hoàng nói, bây giờ chúng ta hãy cùng hô vang tiếng chúc mừng Đan Mạch muôn năm. Đây là lần đầu tiên sau 5 năm, nữ hoàng Margrethe đón tuổi mới tại cung điện của bà ở Copenhagen. Sự kiện còn bao gồm cuộc diễu hành của lực lượng bảo vệ Hoàng gia Đan Mạch. Ricky Friedrichsen, một trong những người dân có mặt tham gia buổi lễ chia sẻ, chúng tôi thật sự ấn tượng với những gì nữ hoàng đã làm, cách mà bà ấy đại diện cho Đan Mạch. Sau khi nữ hoàng Anh Elizabeth II băng hà, nữ hoàng Margrethe II đã thay thế người chị họ của mình, trở thành vị quân vương tại vị lâu nhất châu Âu. Bà lên ngôi vào năm 1972 ở tuổi 31, vị nữ hoàng đầu tiên trong lịch sử Đan Mạch đã đánh dấu 50 năm trị vì hồi tháng 1 năm ngoái. Cũng trong ngày 16 tháng 4, tay vợt Nga Andrei Rublev đã có danh hiệu ATP Master đầu tiên trong sự nghiệp sau khi đánh bại Honkaron của Đan Mạch trong trận chung kết Monte Carlo Master với tỷ số là 5-7, 6-2, 7-5. Rublev đã có khởi đầu không tốt trước đối thủ 19 tuổi để thua 5-7 trong set đầu tiên. Đến set 2, cục diện nghiêng hẳn về tay vợt người Nga. Anh đã thắng liền 4 games liên tiếp trước khi khép lại set đấu với chiến thắng 6-2. Tuy nhiên ở set 3, Rublev dễ dàng để đối thủ dẫn trước 1-4, nhưng anh đã lội ngược dòng, đầy ấn tượng để kết thúc set quyết định 7-5, qua đó giành chiến thắng chung cuộc sau 2 giờ 34 phút. Bình luận sau trận đấu, tay vợt 25 tuổi chia sẻ, tôi đã rơi nước mắt, thành thật mà nói, tôi không thể diễn tả được cảm xúc của tôi lúc này. Chức vô địch Monte Carlo Master 2023 là danh hiệu Master 1000 đầu tiên của Andrei Rublev. Trước đó anh từng 2 lần vào chung kết các giải Master 1000, nhưng không thể đánh bại Stefanos Tsitsipas trong trận chung kết Monte Carlo 2021 và Alexander Zverev ở chung kết Cincinnati cùng năm. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.